Chào mọi người nhé. Hôm nay là 25 âm lịch rồi, cũng là 26 Tết rồi. Đấy, Tết đến nơi mà sửa đồ cảm giác stress, căng thẳng các bạn. Cái gì khách muốn làm, anh khách vứt từ hôm qua này. Mình bảo thôi để em sắp xếp xem. Đây có cái món gì này, cái món này là anh ấy bảo là món cái gì nhỉ? Cắm này, có ăn này, dòng này, bơm, có chạy nhá, bấm chạy bơm này, có ăn dòng này. Này, mình sợ đây là nóng này. Đây là có cái sưởi ở đây này. Này đấy, rất là nóng nhá. Mình sợ nóng hơn này mà nó không ra hơi nhá. Này thì nghe tiếng bơm vẫn chạy nhá. Nhưng mà mình nghĩ là khả năng là hỏng bơm nhé. Ồ, vậy có khả năng cái này, vậy khả năng có khả năng bị kẹt bơm rồi. Vừa bánh bơm nó chạy nó xì ra một tí khói này. Đấy, cái cây bơm này cái bơm ở đây nhá, nó phải cấp nước cho cái hệ thống đun nóng này. Tắt để cho nó nguội đi, không sợ này nóng lắm. Cái nước này nhá, đây là cái phần nước này, cái bình nước này nó cấp vào đây nhá, cấp vào đây, ở đây có cái bơm này. Bơm nó sẽ cấp cho cái phần mâm đốt nóng ở đây là hơi nóng, nó sẽ làm sôi nước rồi nó thành dạng hơi là nó phun ra ngoài nhé. Mình phải ngắm nghía xem là tháo thế nào này. Vì nhìn thế này nó rất đơn giản nhé, nút ấn ở đây thôi. Để xem mà tháo đâu này. Đây nó có cái gioăng đây này, gioăng đây thì cũng có thể nó có, dưới cái gioăng này nó có cái ốc nhá. Mình thử thôi, nào mà khó tháo quá thì các bạn cứ nhìn ngắm nghía đó nhá. Mình đừng vội tháo để cho nó mất ốc nhá. Làm sao mình tháo nó cách nó đơn giản nhất. Cái thời gian ngắm nghía là cái thời gian còn hơn là khi các bạn cậy gãy rồi các bạn phải đi xử lý nhá. Thì các bạn mình cắm nó cũng đang nóng này, mình chờ nó nguội và mình đang ngắm nghía xem nó tháo thế nào nhé. Để mình nghiên cứu, mình tháo là để cho các bạn xem nhé. Đây mình nắp vào nha, mình đang cố bấm này và mình đã thấy hơi nó ra nhé. Có hơi ra mà lúc ra lúc không. Vậy là cái phần nước này nó không hút được nhá. Đấy, nó vẫn có, hoặc là tắc nhá. Mình tháo ra xem nó ở đâu mình xử lý. Đây mình vừa tháo ra này, khá là lằng ngoằng nhé. Các bạn mà không có hình dung thì cũng không biết tháo nào đâu. Mình cam đoan là cái này nhìn thì nó rất đơn giản thế này thôi, nhưng mà để tháo ra thì cũng phải khá là chật vật nhé. Đây mình nghi là cái con bơm này nè. Bơm này nó đang tắc hoặc gì đấy nhá. Thường là nhà mình sử dụng ấy, cái nước này mình lấy không là nước nó có canxi nhá. Dùng một thời gian là nó bị như kiểu như nào nhỉ, bị canxi, nó cặn bám ấy, cặn bám là nó sau nó sinh ra muội nhé. Đây cũng có nước rồi, có nước vào đây rồi này.
Đây cái chỗ này này, cái chỗ này này mình có thấy có hiện tượng trắng trắng nhé, hiện tượng canxi vôi hóa này. Vì lúc ấy mình lắc này là nó cũng có một chút hơi nó ra nhé. Nhìn thế này thôi, chi tiết nó rất là, máy nó nhìn thì tưởng đơn giản mà tháo ra nó cũng khá là nhiều chi tiết nhé. Sau mình lắp vào mình sẽ để nguyên video để cho các bạn hình dung, là các bạn có thể tự tháo ra nha, tự xử lý nhá. Nhiều khi nó không, lại nhìn thế này thôi nhưng mà để tháo lắp ra nó cũng khá là mất nhiều thời gian đấy. Vì đây là lắp theo cái dạng module, hoàn thiện xong từng một cái phần một. Cái gì nắp sau nắp trước, xong họ lắp xong họ mới lắp phần đầu này và họ mới lắp cái phần thân rưỡi, xong nó mới lắp bơm, lắp những cái khác nó sau nhá. Đây như này, đấy, rút cái này ra đây nha. Này ra phần bơm này. Đây, cái nò xo này để nó giữ vào cái phần này. Đây cái phần mâm đốt này. Dây nó đang căng nên mình chưa rút ra các bạn nhé. Đấy. Trong nhà máy thì nó dạng module, nó sẽ chưa hàn cái này nhá. Khi đấy thì nó đút cái này nó vào rễ này, nó có một công tắc này. Đây mình tháo công tắc này. Mình bận quá là mình cũng không nhận mấy cái này đâu. Cái chuyên môn của mình là sửa nồi cơm, mà ở quê thì thực ra nó rất nhiều thứ nhá. Ở đây đầu óc nó đang stress, căng thẳng, việc nó đấy mà không làm được, được khi mình xin phép các bác luôn đấy, mình căng thẳng quá. Đây nó có nước này, rút ra để chảy nước ra này. Thực ra cái này nó cũng đơn giản mà, chỉ là một cái bơm nước lên, bơm lên hệ thống nên là cái mâm đốt này, nước nó qua đây này, nó được đun nóng, nó tạo thành hơi nó nóng, nó phun ngược này. Cái này bên trong này nó cấu tạo khá là phức tạp vậy, cũng không đơn giản đâu. Này. Mình khả năng là nó bị tắc ở trong cái này nhé, tắc ở trong cái con mâm đốt này, do là các bạn sử dụng này. Đây nhá, các bạn xem nhá. Đây cái dây nó canxi nó bám nó trắng này, thì nó bị bám canxi ở trong cái này nhá. Cái này thông được thì không phải do tắc cái này nhá. Cái này nó chỉ có một chút thôi, nhưng mà ở trong bên này nó mới là nặng này. Mình mình thử lấy mấy hơi mình thổi nhé. Tại vì cái bản thân cái này nó thiết kế rất là phức tạp, ở trong này hệ thống nó đun nó van một chiều để nó chống nó hơi nóng nó xả ngược lại, và hơi nóng nó chỉ ra đằng này thôi. Đây một cái mạch này, một cái mạch có hai con cầu diode này, cầu diode để nó tạo ra điện một chiều để nó chạy qua con bơm ấy. Đây mình chỉ lấy mấy hơi mình xì này, còn xì không được thì chắc là mình cũng bỏ đây. Thì kinh nghiệm mình sớm mấy cái bàn nà to ấy, nó cũng bị như này. Nước canxi nhá, canxi nó tắc bên trong nhá, canxi nó tắc ở bên trong cái củ này này, nên là mình có
cố gắng như nào nữa thì bên trong này cái này cũng không tháo được nha. Mà cái này nó giờ gắn keo rồi, mình tháo ra mình mà muốn xử lý này, chưa chắc mình đã keo mình đã ok đâu. Đây mình đã vệ sinh nha, vệ sinh lấy cái bình khí mình xịt căng đây này, thấy nó hơi ra nhá, hơi ra nó có triển vọng nhá. Đây mình lắp nó module nó vào để mình test này, cắm vào test này. Còn nó mà không ra hơi là coi như là bỏ nhá. Thì các bạn sửa những cái bàn là hơi loại to thế. Đấy, ăn dòng là 1.300 này. Ồ, khả năng là mình phải test cái này xem nó có bơm ra được không đã. Hình như là bơm nó có, mình thấy không thấy phụt nước ở đây. Đây mình thử nước bơm nước xem nó ra không nhé. Ồ, không thấy nước ra nhá. Vậy là bị tắc ở con bơm này rồi. Chạy 5W khó có chạy nhá. Vậy là vấn đề ở cái con bơm này nhá. Này. Có chạy nhưng mà nó không ra nhé. Vậy khả năng nó bị rách rồi. Mà cái con này nó chạy điện DC mà khả năng DC mình chỉ thấy nó mạch nó là nó chỉ dùng hai con cầu diode thôi. Những cái này nó hàn chập luôn nhá. Mình bóc lên mình xem nào, xem cái motor này nó chạy lại motor gì nhé. Này mà mình không thì mình sẽ chế một cái mạch nhé, chế một cái motor bơm vào đây, nhưng mà mình lại phải chế mạch cho nó. Mạch con này nó đơn giản lắm, mạch nó chỉ lấy nắn qua cái cầu diode là sao nó sử dụng thôi. Mình đã lấy cái bơm hút chất không nhưng mà lắp nó không được nha. Con này cũng chỉ hỏng mỗi cái bơm này này, mà cái bơm này mình không có đồ mua nhá, đồ thay thế nhá, nên là cái này các bạn cân nhắc nhé. Bạn thợ mấy nhận mấy cái thể loại như này thì tốt nhất là bảo mấy khách là không sửa được luôn. Khách bỏ lúc ấy mình cũng đang lu bu thì mình không để ý thôi. Chứ còn mình nhìn được cái này thì chắc chắn là mình sẽ bảo khách trả khách luôn nha. Tự nhiên nó sửa lắm mất thời gian, mà thực ra nó cũng không được bao tiền mà cũng mất thời gian của mất thời gian nhé. Mà mình không có đồ thay cái này, thực ra nó chỉ hỏng rất là đơn giản thôi nhé. Mà tháo cái này nhá, tháo cái này thì không hẳn là ai cũng biết tháo mà lắp cái này đâu nhá. Nhìn vậy thôi nhưng mà tháo lắp là khá mất thời gian đấy. Cái này mà mình nghĩ là nhiều bạn nó phải loay hoay được tiếng đồng hồ không tháo được cái này đâu. Thì nhìn không có ốc cái gì đâu. Cái này mình ngắt từ khá nãy rồi mà vẫn nóng nhá. Tại vì nó không có hơi nước, nó ra nó nằm mát đây này. Đấy, con này thì nó lại, con này nó không hỏng cây nên là nhiều khi mình các bạn không biết, các bạn lẻ các bạn nhận vào phiền hà mất thời gian lắm.
Này tháo ra đấy. Đấy, tháo ra cũng không biết là cũng mất khá là thời gian đấy. Tháo ra lắp vào. Và con này mình mà muốn cố tình sửa phải lắp cái mạch chế cho cái mạch nguồn ở đây nhá, để cấp cho con motor, là cái con motor đấy thì ở cái máy tâm nước thì khả năng lắp được nhé, lắp được để chế cháo vào đây mình cũng mất khá nhiều công đây các bạn ạ, nên là nhiều khi không phải cái gì mình cũng sửa được nha, chủ yếu là nhiều khi tháo ra ấy. Nhiều bác nhiều khi gọi bảo Thành có sửa được âm ly, sửa cái lọ kia, nhưng mà mình thì là không chuyên, nên là nhiều khi tháo ra mình biết nó hỏng ở đâu nhưng mình không có đồ nhé, không có đồ mà lúc đấy đi lấy đồ nó rất là vất. Tốt nhất là nên cái gì mình chuyên thì mình làm nhé. Nên là những cái gì không chuyên thì tốt nhất là mình bỏ qua cho người khác, anh em thợ khác họ làm, không phải cái gì mình cũng cố gắng làm. Nhiều khi ở quê thì nẻ này là mình sờ mà thực sự là nhiều cái sờ nó cũng không đâu mấy đâu cả. Mới đầu mình nghĩ là nó hỏng cái phần đốt này, tại vì mình trước mình sửa cũng khá nhiều rồi, cái bàn nà hơi nước ấy, dạng to hơn đấy là nó hay tắc, hoặc là hỏng cái phần đốt này, hỏng cái phần mâm đốt đây là nó tắc, mình nếu mấy hơi mình xịt kiểu nó nhiều canxi quá nó tắc ra, nên là và khi mình thổi nó cũng không ăn thua nhé. Nhiều khi muốn xử lý lắm, nhưng mà sao tự nhiên để mình thành cái công việc của mình nó là chuyên, nên là nhiều khi muốn hài lòng tất cả mọi người rất là khó. Có thời gian rảnh thì mình xử lý thôi. Như cái này nhiều khi tháo ra lắp vào thôi nó cũng mất khá thời gian luôn. Chả lẽ mình tháo ra mình lại để trong cái tình trạng lòng ngoằng này mình giá khách. Con này thực ra nó chỉ hỏng đơn giản này, con này là mỗi motor, hỏng motor và hỏng cái phần mâm đốt này thôi, hai cái đấy thôi, chả có gì cả. Nhưng mà mình không có đồ thay, nhiều khi tháo ra lắp vào, các bạn không chuyên, các bạn không có đồ, nhiều khi mình ngại sửa nhận thế, nhiều cái tháo ra xong lại mình chỉ lại lắp vào. Đấy. Dây này tháo ra, dây này luồn qua đây. Này công tắc mình phải cậy nhá. Này mà mình chưa chưa tháo bao giờ thì có khi nó cũng không dám cậy đâu, không dám cậy cái này ra đâu. Vì mình tháo nhiều máy móc rồi nên là mình có cái tư duy mình tháo, nên là có khó thì mình cứ ngắm nghía là mình sẽ tháo được nha. Các bạn tháo cái gì là các bạn tháo từ từ đây,
không đi đâu mà vội cả. Sau mình tháo không đúng là sau mình mất thời gian mình đi khắc phục nhé. Nhiều khi gặp phải người ta khó chịu là nhiều khi người ta bảo đồ người ta thế này thế kia mà người ta bắt đền mình là cũng hớ đấy. Nên là cái nào có kinh nghiệm, cái nào đã chạy qua thì nhận các bạn, nhận nào không thôi nhá, không cứ ôm vào là nhiều khi mệt mỏi đấy. Này nhiều khi tháo ra tháo vào thừa ốc. Đấy. Vậy nên tháo cái nắp này này ra nó cũng chỉ đơn giản thôi. Đó. Là mất nửa tiếng của mình rồi, nhanh nửa tiếng còn không thì nhiều thời gian hơn. Thôi cái này coi như bỏ này. Lại tiếp tục giải quyết mấy cái lằng ngoằng nhé. Đây có mấy cái máy sấy hàng xóm này. Các bạn nhìn thấy những cái này như dây bé này, các bạn đừng thay cái phích cắm không cho khách hàng nhé. Thì cái dòng máy sấy là nó ăn công suất nó như cái nồi lẩu rồi. Đây các bạn mua đồ rẻ này, các bạn nhìn này, cái sợi dây đồng nó còn bé hơn cả cái sợi dây đồng để nuôi cho cái quạt, nên là dùng một thời gian là nó đứt ngay nhé. Đấy. Cứ mua rẻ. Các bạn mua cái máy sấy thì các bạn mua cái máy sấy ít bèo nó phải 250 300 nhé. Đây cái máy sấy này, máy sấy này của hiệu cắt tóc ấy, họ hỏng mình hỏng motor, mình mua motor mình thay thôi. Được cái vỏ mấy cái thân xác rất là ngon, chạy bao khỏe luôn. Các bạn mua cái đồ máy sấy nhé, hay bất cứ cái đồ gì các bạn phải nhìn cái dây cắm của nó nhé. Dây cắm của nó ngon nhé thì tất nhiên là máy của nó cũng sẽ ngon nhé. Đây mình sẽ thay cái dây phích cắm này. Dây phích cắm này cho cái máy sấy của khách hàng. Các bạn nhìn cái phích cắm của nó chất lượng. Mua cái gì cũng mua những cái đồ này mình mua rẻ tí nhưng mà xong nhiều khi nó nguy hiểm ấy nhá, chập cháy nhá. Đây nhìn cái dây đồng nó to này cơ mà. Cậy hơi mạnh tay thế là nó lứt rồi. Đấy, những cái đồ máy sấy này các bạn nhìn này, motor nó bé người tin hin này. Còn cái máy sấy xịn nhá, máy sấy xịn các bạn nhìn cái motor của nó khác hẳn luôn. Đây mình có tháo cái máy sấy của nhà các bạn xem này. Đấy, cái rô to nó rất là to nhá, to và dày nhá, nó chạy bao khỏe luôn. Các bạn nhìn nó so sánh này, cái này chỉ là cái mã thôi, nhưng mà nó còn nó trong bên trong nó chỉ là cái motor rất là bé nhé. Loại này chạy nó rẻ tiền, các bạn cầm nó cái này nó rất là dày nhá. Mình mua cái này trước có mua 250 thôi nhá, chạy là ok luôn đấy.
Vỏ nó cầm dày chắc lịch luôn nha. Đấy, mình có tháo nó vào thôi, nhìn nó cũng khác này. Cái đồ chất lượng các bạn sờ nó, nên là đừng có mua rẻ, nhiều khi chập cháy nhé. Cái máy sấy này, thằng em gần nhà đang sấy nó nổ bùm một phát này. Nhiều khi làm cho khá là sợ hãi nhá. Nên là nhiều khi các bạn mua mấy cái lằng nhằng, các bạn mua rẻ quá là gây nguy hiểm cho mình cái lúc quá trình mình sử dụng nha. Đấy, cái này lúc mình mua nó mới, mình còn nhìn nó ở bên trong rồi nhá. Chao 3 này, CB6660, con này mình dùng khá là lâu rồi nhá. Cầm lặng chênh luôn. Cái này mình bây giờ mình tháo là mình thay dây, thay cho cái dây khác. Thay cái dây này thì đảm bảo là đến bền đến lúc sửa, lúc vứt cái này luôn. Mọi người tháo ra thì tốt nhất là đã thay dây nhé, hàn lên tận chân này luôn nhé. Hàn dây hàn chân này luôn cho nó, cái dây nó to này, nó chịu đủ tải nhé. Những cái máy sấy này nó chịu công suất khá là cao đấy. Cái con rẻ tiền này nó có thể hơn 1000W. Còn những con hàng xịn nó phải 1500-2000W nhé, khi mình bật mắc công suất nhé. Không nhiều bác lại vào bắt bẻ, ta bật nó ăn thế này thế kia. Các bác muốn sửa tại nhà thì tự mình sửa. Khi sửa với cái vật vặt này trong nhà, muốn sửa cho con gái hoặc là sửa những cái đồ trong nhà thì mình mua cái mỏ hàn. Đây, trong lúc đang sửa cái máy sấy thì anh khách sửa cái bàn hơi nước mini, anh có qua lấy đồ. Mình bảo thẳng luôn là cái này của anh nó hỏng bơm rồi, mà cái này đồ này không có đồ thay. Nhưng nhiều khi nó nhìn cái cảm giác tiện dụng, nhưng mà đến khi nó hỏng có vấn đề là mình chả mua được, chả mua có đồ thay này. Nên là các bạn thấy sửa chữa nhiều khi không phải cái gì mình cũng sửa được. Nhiều khi tháo ra mình hỏng, nó hỏng rất đơn giản nhé. Hỏng chỉ cần có đồ thay là thế là ok rồi. Mà mình muốn chế cháo nhé, chế cháo thì lại cái đấy lại không có không gian nhé. Còn mà cố gắng để chế cháo được thì vẫn làm được nhé. Nhưng mà theo mình nghĩ là nó cũng không đáng. Các bạn, cái nó rẻ, cái máy đấy nó rẻ mà mình cái công sức mình bỏ ra nó không đáng. Các bạn tháo dây nhớ lắp cái đuôi chuột này vào nhé. Nhiều khi không có đuôi chuột này nó hay bị gãy ở cái phần này gây đang sấy, nhiều khi đang sấy nó nổ bùm một phát nhé. Máy sấy rất là hay bị gãy và chập ở ngay cái đuôi này. Đây, như cái này là như hàng xịn nha, hàng xịn nó sẽ có một cái chân ngang đây nữa, chân vắt ngang đây để nó giữ đè cái dây, để cái dây nó không bị rút như này nhá. Đấy, cái này mình sẽ lấy cái dây thiết to là mình thiết ở đây để cho nó chống trôi nhá.
Mình thiết cái dây ở đây thì các bạn thiết đừng có thiết chặt quá nhé, chặt quá thì nó sẽ làm cho cái dây này nó hai cái dây này nhiều khi là nó chập ngay ở cái điểm này, nên mình thiết vừa phải này. Thiết vừa phải để cho nó vừa giữ cái dây này mà nó vừa cái làm cái điểm để nó cái dây này nó không bị trượt ra ngoài nhé. Đây mình thiết một cái trong một cái ngoài này. Một cái trong này để nó bám vào cái trụ này, và một cái ngoài này. Cái ngoài này giữ cái dây này nó không bị trôi ra nhé. Đấy, nên nhiều khi các bạn sửa nhá, các bạn sửa cái đồ gì, sửa đồ gì cho khách, các bạn chỉ cần thêm một cái thao tác rất là đơn giản thôi, là nhiều khi nó tránh những cái tình trạng khách về mà nhiều khi cắm kéo tụt dây cái này ra nhé. Sau này lại bảo mới sửa đã hỏng, mới nọ kia, nhiều khi cũng chả có cái gì đâu. Đấy. Bây giờ mình vẫn kéo này, kéo nó vẫn chặt nhé, không vấn đề gì nhá. Mấy cái đồ tàu rẻ tiền này nó nhẹ tênh, thật sự là cầm không cả bằng cái motor của cái đây. Mình thay dây ngon này, bằng cái máy con này nó chỉ có 800W này. Đặt mắt một quất này 800W này. Đồng sấy chơi thôi chứ. Đấy, thay cái dây này còn quá ngon rồi, mềm. Dây này dây 1 chấm như là 1.5 nhé. Đây này, dây mình thay dây 2 như 1,5 này, 1000W thoải mái, ok nhé. Lại tiếp tục sửa những cái đồ vặt vặt tiếp này, giải quyết cho nó. Cái công tắc này bật ngon này này, vậy khả năng hỏng đế nhé. Các bạn bật cái công tắc này, các bạn nghe tiếng rất khoát nhé, thì là không hỏng công tắc nhé. Con này cũng đã thay đế rồi này. Cái vận ốc ra này, cái tem nó đã rách này. Đây mình đo để thằng mạch nhé, đo cái công tắc này. Đấy, công tắc mình đang ở dưới bật này, nó kêu luôn đấy, tắt này. Đấy, công tắc ok nhá. Vậy chỉ hỏng đế đấy. Mình đo mâm nhé. Đấy, đo mâm này. Đấy, 37 ohm. Cái mâm này nó đứt thì trong tình trạng là cắm sẽ cái siêu này nó sẽ đỏ nhé, nó cứ sáng đỏ và nó sẽ không đun được nước sôi nha. Các bạn cứ cắm cả ngày, cắm cả năm đi cho nó chỉ là có cái đèn báo điện này. Những cái siêu từ tình trạng như thế gần đây mình gặp rất là nhiều nhá. Đấy là do mình nhiều khi đun đầy quá, nước nó chảy xuống cái phần dưới này, làm cho cái này nhiệt độ đang nóng hơn 100 độ nhé. Các bạn nhớ khi mình rút ra thì các bạn bóp nó vào, các bạn bóp chặt một chút nhé, hơi bóp một chút nhé, để cho cái chân rác này, là nó chặt, nó không bị mô be nhé. Một cái thao tác rất là nhỏ đây.
Đừng có bóp mạnh quá, bóp chặt quá là đến lúc cắm vào lại vất nhé. Đấy, con này hỏng cái này đây. Cái này thì cái này thì các bạn có thể tự thay được ở nhà nhé. Có cái kìm nhọn này này và mua cái công tắc này trên Shopee về tự thay lấy cũng được. Còn mang ra mình thay này, nhìn vặn rất là lâu nhé các bạn. Lại lấy cái tô vít hay lấy cái gạt này. Mình hay lấy cái tô vít mình gạt này. Con ốc này nó lỏng thì nó vẫn nhẹ nó ra nhé. Chứ ngồi vặn bằng kìm thì rất là lâu ra. Ốc này như là ốc 6 ốc 7. Trước mình cũng có cái đầu để mình cắm vào đây mình vặn bắn một phát ra. Là Tết này mình dọn này nên là mình cũng không muốn bới ra. Nay ngồi đau đầu quá thế là dù công việc nó rất là gấp, khách gọi đòi đồ hỏi xong chưa rất là nhiều, nhưng mà mình đang stress này, mình gác tạm đấy đã. Căng thẳng này ngồi làm công việc đầu óc nó không trơn tru nhá. Để mình lấy cái chân này đế để mình thay khác, chân đế khác nhé. Đây mình có cái đồ thay nhé, nhìn thì rất là giống nhé, nhưng mà nó khác một kích thước một chút nhé. Cái này nó thoải hơn này, nên là mình sẽ thay cả bộ cho khách nhé. Khách mang sang thì mình bảo khách mang cái đế thì mình thay cả bộ này nha. Không nhiều khi thay nó về sau khách lại không thay vừa nhé. Các bạn có thể bôi một chút keo tản nhiệt ở đây nhé. Keo tản nhiệt của bếp từ đấy. Lấy một chút nhé. Để cho nó tản nhiệt nó nhanh hơn nhé. Mà nó cái này nhiều bác hay đấu thay cái đế này nha các bác mất cái chân đế kia, các bác đấu dây điện vào đây nhá. Em thấy như trên YouTube nhiều bác hướng dẫn là đấu trực tiếp vào nha. Thật sự là em không biết là các bác ấy có nghĩ gì không, nhưng mà chỉ dẫn những cái đấy bảo bền mà mình gặp rất nhiều trường hợp nhá. Thực tế khách hàng của mình luôn, khách hàng của mình khi mình thay vào nhé, thay vào đã bị điện giật đấy nhá. Các bác thay dây các bác cũng lại không đi ghen cái dây chống cháy này đấy. Thế là trong cái này nó môi trường nó làm việc nó rất là nóng nhá. Nóng là sinh ra là nó bị sùi dây và dây nó chạm vào cái phần đế này, thế nó dẫn điện lên cái ấm này, mình sờ nó dính người vào đấy luôn ấy. Nên là tất cả những khách hàng đến em là em sẽ thay, một là sửa chứ không có chuyện là hàn đấu tắt nhé. Rất nhiều bác mang đến bảo em đấu tắt dùng cho nó bền, em bảo nhất quyết không nhá. Vì một cái siêu nước mà sau nhiều khi là mình giết người luôn đấy. Mà sửa thì thay cho khách được bao tiền đâu, chục nghìn và mất công ngồi loay hoay mà mình hàn cho khách mà mình không lấy tiền. Tới lúc có sự cố gì mà mình biết chỗ mình có một trường hợp bị cháy chợ nhé, vì cái kiểu đấu hai cái dây điện vào hai cái cọc này, và cứ thế là đun nhé, là luồn cái dây ra bên ngoài này, kiểu chắc là khả năng là học trên YouTube ấy.
chứ còn vì kiểu bán hàng ấy, bán hàng hay có thời gian rảnh khi lướt YouTube lại thấy cái mẹo sửa ấm siêu tốc. Ok, ấm siêu tốc này hàng thế này mình đỡ phải sửa, mà trong khi đó suốt ngày mình lại phải đi thay cái đế này, dăm bữa nửa tháng lại thay. Cái đế này hỏng là cũng một phần là do cách mình sử dụng ấy. Đun nước quá đầy hoặc là quá cạn, dùng xong mình đổ hết nước đi, cái này nó bị nóng quá, hoặc cái phích cắm ấy, ổ cắm của mình ấy nó bị lỏng, ổ cắm nó bị lỏng chân này nhá, lỏng chân nó sinh ra mô be nhé. Mô ve thì các bác biết rồi đấy, mô ve là nó sinh nhiệt là nó gây ra cháy lỗ nhé. Rất nhiều trường hợp từ mô ve nó lỏng, nên là tại sao em bảo các bác là bóp cái đầu này nó đấy, để khi mình nắp vào nó chặt, mình bóp trước nhá, chứ không trường hợp mình nhét vào rồi mình mới bóp thì nó vô tác dụng nhá, mà lại còn nỏng thêm nhá. Nên là sửa nhiều khi sửa những cái nó rất đơn giản đấy nhá, mà nó tính an toàn đấy. Còn cái bóng này cháy nhá, cái bóng này cháy thì mình có độ cái đèn nét ở đây, đây nó có một con điện trở ở đây này. Đấy, cái dây mình kéo vào đây này. Lúc nãy dây nó chạm vào đây, chạm đây mình mà để đây là khi nó nóng, cái này nó cũng chống cháy rồi, nhưng mà không biết là một trường hợp nó ngày nó xấu rời thì nó lại cháy, sinh ra nó chạm vỏ mà một ngày đen đủi thì mà các bạn bị điện giật nhé, nó dính vào thì lúc đấy là chắc là một tháng ngày về 2 lần này. Nên là nhiều khi các bác xem YouTube thì cũng tùy cái các bác làm theo nhé, làm theo. Nhiều khi nhiều bác đăng này có câu tương tác mà vô tình mình con ốc này hình như là hơi to rồi. Nên là nhiều khi mình sửa những cái rất đơn giản thôi, nhưng mà mình phải đảm bảo cái an toàn nhé. Đây mình không có cái chân đế này mình đã dọn này, nên mình không có này. Mình kẹp vào hai cái chân này, bật công tắc lên đấy, nhìn thấy số ôm 70 ôm này. Lên là tầm mấy chục ôm là ok nhé. Đấy. Đấy, nó vẫn kêu ấy, vậy là đã ok nhá. Các bạn muốn tái chế lại cái này á, nhìn cái chân này nó còn ok, còn ngon như con này này. Nhưng con này nó dính tịt nhưng mà nó lại không dẫn được nha. Nó bị muội, kiểu muội than ấy, nên là cái chân này nó tiếp xúc là nó không dẫn được. Bỏ ra có thể lấy rũa nha, lấy lấy giáp mình đánh hai bên đi nha, là mình vẫn tái được sử dụng được nó nhá. Cái chân này nó bị xùi thì mình cậy ba cái chân này ra này, mình làm lại cái chân này là các bạn vùng cao có thể xử lý nhé, không cứ lúc nào cũng phải thay nhé. Nhiều khi nhiều cái đồ mình không có thay mình phải xử lý nhé. Đây này, cậy ba cái chân này ra này, cho cái tô vít ở đây này,
cho tô vít ở đây. Mình cậy 3 cái chân này ra. Mình rút cái này ra. Rút cái này ra là mình xử lý cái chân này, xong rồi mình lại nắp vào nha. Rồi mình kết thúc cái này đây, mình đi sửa tiếp cái khác nha. Đây, nhận được cái bình thủy này, các khách băng mang vào có mỗi thế này này. Đến lúc mình ốm này, sau gọi điện thì thấy bảo không bấm được nút, vẫn đun. Đây cấp nguồn vào đây nhá, cấp nguồn để xem thực tế nó bị làm sao. Tát đát đi nhá, bật lên này. Đấy, nó đóng dơ le, đóng dơ le để nó đốt, để cái bóng điện nó sáng. Đây mình thử bật lên này, thấy lên này nhưng mà không ấn được nhá, khả năng là cái hơi nước lên là nó làm hỏng phím nhá. Mình sẽ tháo ra mình kiểm tra thực tế nhé. Đây các bạn nhìn này, hơi nước nó lên khan cả ốc này. Nhìn cái ốc nó khan thế này thì khả năng cái hơi nước nó lên, mạch nó bị oxy hóa. Đây là cái phần mạch nguồn này, nó vẫn lên số 15 là mạch nguồn này không có vấn đề gì nhé. Mình nhìn qua xem có bị han hay không nhé. Có han thì mình xử lý luôn, không là nhiều khi sửa về cho khách cái lỗi nó khác. Đây các bạn nhìn này, hơi nước lên đấy, con này chắc là hở doan thì khách mang có mỗi cái phần thân này vào nên mình cũng không rõ được. Khách này cũng muốn tự sửa nhưng mà sợ cái phần này lại không có đồ thay nhé. Đây, các bạn nhìn này, cái màn nó ám ố hết rồi nhỉ, phồng hết cả cái phim này này, là phím này, phím nó tịt hết. Đấy, phim này, phòng này, chân này, oxy hóa này. Cái này thì chẳng cần đo nữa nhá, mình thay luôn nhá. Có dài dòng mất thời gian đấy, thay này là xong thôi, không có gì cả. Cái này thì nó bệnh nó cũng đơn giản thôi, nó chỉ hỏng mỗi phím thôi. Cái này thì mình có dán lại phim thì dán rồi. Miếng này bé bé thì chắc tí mình sẽ dán lại cho khách đây. Ngồi quay video nói chuyện với mọi người cho đỡ stress. Mấy hôm tối định live ngồi nói chuyện cho mọi người nó giảm bớt stress thì mà người nó mệt quá, mệt ở công việc cuối năm đấy, nhiều khi là nên là bạn nào bạn thợ mới mà là muốn về nhà nhé thì cứ xác định tâm lý là về nhà nó sẽ stress thường xuyên đấy, vì mình là làm tất ăn cả, vừa làm thợ vừa làm thầy. Các bạn phải lo lắng từ A đến Z, từ những cái đơn giản nhất, cái gì cũng phải lo lắng ha. Đấy là các bạn mới làm nghề, còn nhiều khi còn không có khách, không có khách rồi là mình có làm được không. Nhưng mà nhiều bạn cũng giỏi nhé, nhiều khi các bạn không cần trực tiếp làm đâu, các bạn nhận để các bạn ăn hoa hồng thôi. Và nhiều khi làm nhiều cái các bạn không làm được, các bạn
cho anh em khác làm nhé. Nếu các bạn làm điện lạnh, điện cơ, các bạn không làm đời, các bạn mang cho mình để mình sửa nồi cơm, sửa lò vi sóng, sửa bếp từ, các bạn vẫn giữ được khách. Chứ nhiều khi nhiều bác lại sợ chỉ khách hàng đến chỗ mình thì là lại mất khách vào tay mình. Nói chung là mỗi người có cái cách riêng. Cuộc sống nói chung là về cộng sinh mà sống thôi. Chứ em thấy nhiều bác làm nghề mà cùng nghề này cứ này kia với nhau, mình thấy nó không hay lắm. Thấy bên kia lấy 50.000 sửa 50.000 cùng với như thế, mẹ lại cố muốn lấy 40.000 để giảm giá cho khách hàng, mà nhiều khi lại không làm được tốt đấy. Mình mà mình phải cạnh tranh thôi, mình cạnh tranh bằng cái chất lượng, chứ đừng cạnh tranh bằng cái giá. Cạnh tranh về giá mình thấy dở lắm. Tại sao người ta vào khách sạn và vào những cái nơi sang trọng, người ta chấp nhận bỏ tiền mà. Nói chung là đi sửa thì mình cũng với tâm lý như mình ấy, mình cũng sẵn sàng bỏ tiền ra nhá, để có dịch vụ nó tốt hơn nhá. Nên cái này mình khả năng là mình sẽ xử lý luôn cho bác khách nhé, lấy thêm một chút thôi. Mà cái này thực ra thì cũng không cần thiết đâu, vẫn nhìn thấy. Để mình hỏi bác khách đã, không nhiều khi tùy ý mình làm nhé. Làm nhiều khi có khách quen rồi thì mình biết tính rồi thì mình cứ thế mình xử lý thôi, không phải lo sửa cho anh là cứ ok, cứ ngon lành nhất có thể. Nhiều bác mà các bác sửa mà không hỏi ý kiến họ còn bị mắng thêm ấy nha. Nói chung là cái nghề làm dâu trăm họ nó khó lắm. Ngay cái việc chia sẻ hay không chia sẻ thế thôi. Nói chung là làm nghề là nhiều khi mình đi học thầy của mình thế, mình biết thầy không nói với mình cũng ok thôi, không vấn đề gì cả. Mình đã lắp hoàn thiện nhé. Mình bật nguồn này. Đấy, bấm nút đây, ok nhá. Đấy, nó chỉ hỏng nút đấy. Cái này mình sẽ bảo khách vào để mình test lại, mình test được cái sức năng nước, bơm nước các thứ nhé. Mình đã bảo khách đã mang qua này, mình nắp vào cắm điện trực tiếp nhé, không có. Đấy, chọn này chức năng Tempo Clean này, chọn là ok nhá. Đun nặng đã ăn dòng này, 760W này. Tết chất này nhiều. Bơm nước ok nhé. Vậy là chưa chỉ hỏng phím đấy. Cái màn này mình nhìn thực tế là nhìn vẫn ok lắm, không qua nhìn qua quay video thì nhìn nó kém vậy thôi, chứ còn khá là ok nhé.
đun nóng này. Ok nhá, vậy là đã xong rồi đấy. Cảm ơn các bạn đã xem nhé.